Chào quý vị và các bạn. Hôm nay, Tony xin gửi đến một câu chuyện tình đầy cảm xúc, đậm chất nhân văn và chứa đựng giá trị sâu sắc trong thời chiến tranh Việt Nam. Đây là hành trình của một người đàn ông sau hơn 50 năm xa cách vẫn trở về nơi kỷ niệm xưa để tìm lại bóng hình năm nào. Câu chuyện không chỉ mang lại sự xúc động mà còn xen lẫn những giây phút hồi hộp, gay cấn. Mỗi chi tiết sẽ đưa chúng ta đi qua những cung bậc cảm xúc khác nhau, từ niềm hạnh phúc giản dị, nuối tiếc, khôn nguôi cho đến sự bất ngờ ở khoảnh khắc cuối cùng. Xin mời quý vị cùng theo dõi và lắng nghe. Năm ấy, John Moeller vừa tròn 20 tuổi. Anh sinh ra và lớn lên ở một thị trấn nhỏ thuộc tiểu bang Tennessee, nơi mùa đông lạnh đến mức hơi thở hóa thành khói trắng và những cánh đồng ngô trải dài bất tận. Tháng đầu tiên đặt chân tới Sài Gòn, John chó ngọt trước một thành phố vừa náo nhiệt vừa hỗn loạn, và cũng chính tại nơi đây, bên bờ bến sông Bạch Đằng đầy gió và nắng, anh đã gặp người con gái làm thay đổi cả cuộc đời mình, Mai Hương. Những buổi chiều Sài Gòn lộng gió, John Moeller và Mai Hương thường ngồi bên bến Bạch Đằng, mắt dõi theo những con tàu chậm rãi cập bến. Tiếng sóng nhẹ vỗ bờ hòa cùng tiếng cười của họ. Tình yêu của họ đã chín mùi, đủ để mỗi cái nắm tay cũng thấy ấm lòng. Một chiều khi hoàng hôn muộn vàng mặt nước, Mai Hương tựa đầu vào vai John và khẽ nói: "John ơi, em rất thích dòng sông này. Ở quê em, Tiền Giang, sau nhà cũng có con sông. Từ khi lên Sài Gòn, em thích ra bến Bạch Đằng để nhớ về quê hương sông Tiền của mình." John mỉm cười. Anh yêu Việt Nam không chỉ vì cảnh đẹp mà vì con người, nhất là người con gái bên cạnh anh, dịu dàng, nhỏ nhắn, ánh mắt chan chứa sự thủy chung. Họ yêu nhau nồng nhiệt, bất chấp tiếng bom đạn vọng về từ xa, bất chấp tiếng trực thăng gầm rú trên bầu trời. Giữa những ngày hỗn loạn của chiến tranh, họ vẫn dành cho nhau những cái ôm thật chặt, những nụ hôn vội vàng như sợ rằng ngày mai sẽ không còn gặp lại. Rồi một đêm, khi thành phố đang chìm trong bóng tối và tiếng súng thưa dần, John nhận lệnh rút quân ngay lập tức. Trong ánh đèn vàng leo lét của căn phòng tạm trú, John vội vàng viết một lá thư. "Mai Hương, anh phải bay về Mỹ, nhưng anh sẽ trở về. Xin em đừng quên anh sẽ trở lại." Anh gấp vội lá thư, trao cho một người bạn nhờ mang đến nhà Mai Hương vào sáng hôm sau. Tiếng trực thăng gầm rú ngoài sân bay, ánh đèn pha quét qua bầu trời Sài Gòn. John bước lên máy bay, lòng nặng trĩu. Từ xa, anh vẫn tưởng tượng hình ảnh Mai Hương đang ngồi bên bến Bạch Đằng, đôi mắt nhìn theo dòng sông và chờ anh đến. Vì họ đã hẹn nhau mỗi buổi tối tại đây. Đêm nay, anh không đến được vì mệnh lệnh. Anh thầm nghĩ: "Mai Hương, hãy chờ anh sẽ trở lại. Anh yêu em." Những năm sau khi rời Việt Nam, quan hệ giữa hai nước hoàn toàn cắt đứt, không còn liên lạc. John Moeller chỉ còn biết nhớ về Mai Hương qua những kỷ niệm bên bờ Bạch Đằng. Về Mỹ, anh viết một lá thư dài gửi về địa chỉ nhà Mai Hương. Không nhận được hồi âm, anh lại viết thêm một lá thư thứ hai. Nhưng cả 2 lần, rồi 3 lần, 4 lần, 5 lần, John đều không nhận được hồi âm. Không một dòng chữ, không một dấu hiệu nào từ Mai Hương. Nhiều đêm, John ngồi một mình trong căn phòng nhỏ, nhìn tấm ảnh cô gái Việt Nam bên bờ sông, tự hỏi giờ này cô đang ở đâu. Rồi cuối cùng, anh đành tự thuyết phục mình rằng Mai Hương đã có gia đình mới, đã tìm được một người đàn ông có thể ở bên cô. Thời gian trôi qua, John lập gia đình với một người phụ nữ Mỹ, có 2 đứa con, rồi lao vào cuộc sống bận rộn. Công việc, trách nhiệm, những chuyến công tác dài hạn cuốn ông đi, và hình ảnh Mai Hương dần lùi vào một góc ký ức. Cách đây vài năm, khi vợ mất, John Moeller bắt đầu thu dọn đồ đạc để chuyển sang một căn nhà nhỏ hơn. Trong lúc lục tìm những chiếc hộp cũ phủ bụi, ông bất ngờ bắt gặp một phong bì ố vàng. Bên trong là tấm ảnh Mai Hương và ông chụp bên bờ sông Bạch Đằng. Mái tóc dài bay trong gió, nụ cười dịu dàng như chưa từng đổi thay. John ngồi lặng hàng giờ, tay khẽ vuốt lên bức ảnh, trái tim bỗng nặng trĩu. Đêm hôm đó, ông không tài nào chợp mắt được. Ký ức như những thước phim quay chậm cứ hiện về. Những buổi chiều ngồi bên nhau ngắm sông, những câu nói vụng về pha lẫn tiếng Anh và tiếng Việt.
Gần sáng, vì mệt mỏi quá, ông thiếp đi. Trong giấc mơ, John thấy mình và Mai Hương cùng bước dọc bờ sông Bạch Đằng xưa. Hoàng hôn trải vàng mặt nước, gió sông thổi nhẹ, mang theo mùi hương của những chùm hoa sứ gần đó. Mai Hương quay sang, đôi mắt ánh lên vẻ nghiêm trang nhưng dịu dàng. Anh John ơi, anh hứa phải trở lại với em đó nha. Trong đời em, anh là người đàn ông đầu tiên và cũng là người cuối cùng. Em sẽ không bao giờ lấy ai khác. Em sẽ chờ anh. John nắm lấy tay cô, khẽ cười. Em nói gì vậy? Anh sẽ ở lại với em. Sẽ không đi đâu cả. Cho dù anh về Mỹ, anh cũng sẽ trở lại tìm em. Ngay khoảnh khắc ấy, giấc mơ mờ dần. John giật mình tỉnh giấc, toàn thân ướt đẫm mồ hôi. Tiếng sóng dưới sông trong giấc mơ vẫn như vọng bên tai. Và trong lòng ông, một cảm giác thôi thúc mãnh liệt trỗi dậy. Ông phải trở về Việt Nam, phải tìm lại Mai Hương. Ngay sau khi thức dậy, ông mở máy tính, lên mạng tìm thông tin về các hội cựu chiến binh thường đóng quân ở Sài Gòn. Hy vọng ai đó còn nhớ hoặc biết tin về Mai Hương. Nhưng mọi cố gắng đều vô vọng, không ai biết cô đang ở đâu, thậm chí còn sống hay đã mất. Cuối cùng, John đưa ra một quyết định, phải trở lại Việt Nam để tìm lại một phần trái tim mình đã bỏ lại nơi bờ sông ấy. Tiếng động cơ máy bay bên ngoài như nhịp tim của John Mueller đang đập dồn dập. Ông tựa đầu vào cửa sổ, mắt nhìn ra biển mây trắng xóa. Hơn nửa thế kỷ đã trôi qua, vậy mà hình ảnh của Mai Hương vẫn rõ ràng như mới hôm qua. Ông cố sâu chuỗi lại từng mảnh ký ức để tìm ra manh mối nào đó. Ông nhớ những buổi chiều ngồi ở quán cà phê ven bến bờ Bạch Đằng, nhìn ra con sông mênh mông sóng nước. Mai Hương từng nói bằng giọng êm ả: Em yêu dòng sông này, vì quê em là bến sông Tiền. Sau này chúng ta sống ở đây nhé, anh John. Ký ức tiếp theo là những lần ông đến nhà cô, chỉ 1-2 lần thôi. Và ngôi nhà nằm sâu trong một con hẻm nhỏ gần con đường chảy song song với sông Sài Gòn. Tất cả bây giờ đã quá mơ hồ, như một tấm ảnh cũ bị phai màu. Máy bay đáp xuống Tân Sơn Nhất. Ngày hôm sau, John ra bến Bạch Đằng, ngồi ở quán cà phê Catinat nhìn dòng sông. Đúng chỗ năm xưa, 3-4 ngày liền, ông ngồi đó, mong chờ một bóng dáng quen thuộc bước vào. Nhưng dòng người vẫn lướt qua như những con sóng, không ai làm Mai Hương cả. Ông thử hỏi thăm vài người lớn tuổi quanh bến sông, hy vọng họ biết gì về một người phụ nữ tên Mai Hương, quê ở Tiền Giang, nhưng tất cả đều lắc đầu. John ngồi lặng, buồn bã, mắt dõi theo mặt nước loang ánh hoàng hôn, lòng chợt thấy trống trải hơn bao giờ hết, và nghĩ thầm, có lẽ đã quá muộn, mình đã đến muộn rồi. Ông đứng lên buồn bã ra về, thì ông đụng phải một cô gái khoảng 19-20 đang bước tới, bưng khay cà phê phục vụ những vị khách đang ngồi ghế dọc bờ sông. Ông nói xin lỗi cô bé cười và nhìn ông trìu mến. Không có chi đâu ông ơi. John khựng lại, dáng người ấy, ánh mắt ấy và cả nụ cười thoáng qua giống hệt Mai Hương của 50 năm trước. Cô mặc bộ quần áo giản dị nhưng phảng phất nét cổ điển như hình ảnh mà John vẫn giữ trong trí nhớ, chỉ là hiện đại hơn. Ông không thể rời mắt, nhìn đến nỗi cô gái cũng cảm thấy ngượng. Cô mỉm cười, khẽ nói bằng tiếng Anh. Ông có gì không, thưa ông? John lục nhanh trong túi, rút ra tấm ảnh cũ đã ố vàng. Giọng ông run run. Cháu biết người phụ nữ này không? Cô gái nhìn thoáng qua rồi đôi mắt mở to ngạc nhiên. Trời ơi, là bà ngoại con. Ông là John Mueller, phải không? John chết lặng. Đúng rồi, nhưng tại sao cháu biết tên tôi? Tôi biết tiếng Việt, cháu cứ nói tiếng Việt nhé. Cô gái đặt khay cà phê xuống bàn, mắt long lanh. Bà ngoại nhắc đến ông mỗi ngày. Mỗi buổi chiều, bà đứng bên bờ sông, nhìn dòng nước, chờ ông trở lại. Hơn mấy chục năm trước, bà mở một quán cà phê nhỏ ở đây để được gần chỗ này, phòng khi ông quay về. Nhưng mấy chục năm rồi, ông chưa trở lại. John thấy tim mình đập như muốn vỡ tung. Cô gái mỉm cười, ra hiệu ông đi theo. Họ băng qua vài dãy ghế, bước vào bên trong quán. Ở một góc nhỏ, dưới tán cây xanh, một người phụ nữ tóc bạc đang ngồi lặng lẽ nhìn ra sông Bạch Đằng. Dáng ngồi, bờ vai và ánh mắt ấy, John nhận ra ngay, dù thời gian đã in hằn bao nếp nhăn. Ông đứng khựng lại, Mai Hương quay đầu sang và đôi mắt mở to, bàn tay run run đưa lên miệng. Trời ơi, John, là anh thật sao? Ông đứng khựng lại rồi bước nhanh đến. Không ai nói thêm lời nào,
Họ ôm chầm lấy nhau, nước mắt rơi trên vai như muốn xóa tan hơn nửa thế kỷ xa cách. Cả hai ngồi xuống vẫn nắm chặt tay nhau. Mai Hương khẽ quay sang cô gái. Con à, mang cho bà 2 ly cà phê đen nhé. Cô bé mỉm cười rồi rời đi. Khi chỉ còn lại hai người, John và Mai Hương bắt đầu trò chuyện, nhắc lại từng kỷ niệm xưa, những buổi chiều bên sông, những câu nói vụng về pha lẫn tiếng Việt và tiếng Anh, và cả buổi tối cuối cùng trước khi John rời đi. Một lát sau, cô gái quay lại, đặt cà phê xuống bàn. Mai Hương nhìn cô, ánh mắt bỗng trầm xuống, bà gọi nhẹ. Con à, lại đây. Cô bé ngạc nhiên tiến lại gần. Mai Hương nắm tay John, rồi nắm tay cô bé, đặt vào nhau, giọng bà nghẹn lại. John, đây chính là cháu ngoại của anh. John sững sờ, chưa kịp nói gì thì Mai Hương tiếp lời. Ngày anh đi, em đã có thai, đó là con trai của chúng ta. Thằng bé lớn lên, lập gia đình rồi sinh ra con bé này. Cả đời em chưa từng nói cho ai biết sự thật, kể cả con bé. Hôm nay em muốn cho nó biết. Cô gái mở to mắt, bàn tay run run trong tay John. Ông nghẹn lời, chỉ siết chặt tay cô, trong lòng trào dâng một cảm xúc mà ông chưa từng trải qua. Vừa hạnh phúc, vừa tiếc nuối, vừa biết ơn số phận đã cho họ gặp lại nhau như thế này. Mai Hương đặt tay lên bàn, nhìn John thật lâu, rồi khẽ thở dài. Có một điều em chưa bao giờ nói với ai. Ngày xưa khi anh đi, em sinh một đứa con trai. Thằng bé lớn lên trong thời buổi khó khăn. Em làm đủ nghề để nuôi nó khôn lớn. Nhưng rồi đến cuối những năm 1980, có chương trình con lai sang Mỹ. Em không đủ tiền cũng không có giấy tờ, nên em phải để con nhập vào một gia đình khá giả khác để họ bảo lãnh sang Mỹ. Họ trả em một khoản tiền để em có thể tiếp tục sống và nuôi cháu. Giọng bà nghẹn lại, mắt rưng rưng. Lúc đó nó đã có vợ và một đứa con gái nhỏ, chính là con bé này. Gia đình kia không chịu đưa cháu đi cùng, thế là con bé ở lại với em. John lặng người, tim thắt lại. Hơn nửa thế kỷ qua, ông không hề biết mình có một đứa con, lại càng không ngờ mình có một đứa cháu đang ở ngay trước mặt. Mai Hương nhìn ra sông, giọng nhỏ hẳn xuống. Con trai mình sang Mỹ khoảng năm 1990, nó vẫn gửi thư, gửi quà về cho em. Cô gái trẻ giờ đã hiểu toàn bộ câu chuyện, lặng lẽ đưa tay nắm lấy tay John. Nước mắt ông rơi xuống bàn, hòa lẫn tiếng sóng ngoài bến sông Bạch Đằng. Chiều hôm đó, sau khi nghe Mai Hương kể hết mọi chuyện, John ngồi lặng hồi lâu. Ông nhìn người phụ nữ trước mặt, người tình xưa, mối tình đầu của mình. Giờ đây, mái tóc bạc, đôi mắt đã hằn sâu dấu thời gian, nhưng vẫn là ánh mắt mà hơn nửa thế kỷ trước ông từng yêu say đắm. John nắm lấy bàn tay bà, giọng trầm ấm nhưng dứt khoát. Mai Hương, anh sẽ ở lại Việt Nam để bù đắp cho em. Mai Hương lặng người, nước mắt rơi nhẹ. Cô cháu gái mỉm cười, nắm tay cả hai như nối lại sợi dây đã đứt từ lâu. Một buổi chiều muộn, hai người đứng cạnh nhau bên lan can bờ sông. Nắng cuối ngày trải dài trên mặt nước, ánh vàng lấp lánh như phủ một lớp ký ức. Ánh mắt John dõi theo dòng sông Bạch Đằng. Ngày xưa, chính bến Bạch Đằng này đã chia cắt chúng ta. Bây giờ, dòng sông này đã mang chúng ta trở lại. Mai Hương mỉm cười, tựa đầu vào vai ông. Sóng dưới chân họ vẫn vỗ đều như lời thì thầm của thời gian, chứng kiến một câu chuyện tình vượt qua chiến tranh, chia ly và cả nửa thế kỷ xa cách, để cuối cùng vẫn trở về bên nhau. Tony xin chúc quý vị và các bạn đã lắng nghe. Chúc mọi người bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.